Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ Bảy ngày 7 tháng 9 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 3. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 3, 8. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6153, 0893, 8575. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 5969. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 28274, 26986, 39875, 55916, 79482, 22112, 91304. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 97695, 17264. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 00833. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 40192. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 707032. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 707032.